lãi suất bây giờ như bây giờ mà vàng nó còn tăng thì đến lúc mà lãi suất bắt đầu có dấu hiệu đi ngang, bắt đầu giảm, tiền bắt đầu lại cung ra thì bắt đầu chu kỳ vàng bắt đầu lại chu kỳ tăng tiếp. Chào mừng bạn đến với series video cà phê tài chính. Đây tôi quay trở lại cái đồ thị này. Quay trở lại cái này. Thì cái lúc mà đến đoạn này là cái lúc tiền bắt đầu đắt. Đấy, khủng hoảng bắt đầu có dấu hiệu thì bắt đầu giá vàng đặt đáy là 1.610 mấy đấy, và từ đấy nó tăng đến tận trên 2.000. Thế nhiều người hỏi rằng là lãi suất cao, đồng đô tăng thì vàng phải rơi chứ, tại sao vàng lại tăng? Đây thì chúng ta phải hiểu cái lưu đồ này. Lãi suất cao, thị trường giảm, doanh nghiệp giảm, khủng hoảng cận kề, nhiều doanh nghiệp sẽ phá sản, tiền sẽ càng ngày càng đắt. Thì lúc đấy là nó chẳng còn cái gì để đầu tư cả. Nó chỉ có dịch chuyển mỗi sang bảo vệ tài sản ở kênh kim loại quý thôi. Cho nên là đấy là cái dấu hiệu tại sao giá vàng còn tăng. Mà video tôi phân tích giá vàng vào ngày 18 tháng 1 năm 2023 công khai trên kênh YouTube thì tôi có nhận định giá vàng còn tăng rất cao, có thể lên 2.500, có thể lên 3.001 trong cái chu kỳ tăng này. Thế vậy còn lại ở cái cung đoạn này đấy, bây các bạn nhìn tưởng tượng nhé, lãi suất tăng như thế này, tiền đắt như này, giá vàng vẫn duy trì ở trên 2.000. Thế vậy khi lãi suất giảm về cung số 7, tiền bắt đầu được bơm ra tiếp theo chu kỳ cung tiền tiếp, thì vàng tăng hay giảm anh em? Tăng mạnh, đúng không nhỉ? Đấy. Lãi suất bây giờ như bây giờ mà vàng nó còn tăng thì đến lúc mà lãi suất bắt đầu giảm, bắt đầu có dấu hiệu đi ngang, bắt đầu giảm, tiền bắt đầu lại cung ra thì bắt đầu chu kỳ vàng bắt đầu lại chu kỳ tăng tiếp. Đấy. Giống như kiểu là cái thời 2009 2010 tăng khủng khiếp luôn, tăng điên loạn luôn. Thế vậy là ở trong cái khúc này, như hôm vừa rồi offline thì tôi khuyến nghị anh em là ở trong cái khúc này trước khi vào số 7, có thể là đăng từ 5 đến 6, thì thị trường kim loại quý nó rất nhạy cảm với tin tức. Anh em lưu ý nhá, cực kỳ nhạy cảm với tin tức. Bây giờ thì cổ phiếu vẫn đang chờ đáy, đúng không? Bất động sản thì vẫn phải chờ nữa, bất động sản nó còn pha sau cơ mà. Đây này, bất động sản nó là pha sau của chứng khoán cơ mà. Cho nên bây giờ bất động sản từ từ, bất động sản nó vào đáy sau thằng chứng khoán. Cho nên là vào chứng khoán yên vị rồi lên rồi bắt đầu mới dịch chuyển sang đến thằng bất động sản. Cho nên bất động sản cứ từ từ nhá. Quay trở lại cái này. Thế vậy là ở cái đoạn cung quanh 5 và đến 6 là cung thị trường kim loại quý nó rất nhạy cảm với lại tin tức. Có thể bất kỳ một cái tin nào đấy ra có thể làm trồi sụt vài chục giá, hàng trăm giá, đối với giá vàng là chuyện bình thường. Cho nên là ở chiến lược ở đoạn này là tôi khuyến nghị anh em là chiến lược giao dịch ngắn nhá. Trong cái cung mà từ 5 đến 6 chớm chưa đến 7 thì chiến lược của chúng ta là chiến lược giao dịch ngắn đối với giá vàng. Xu hướng vẫn là xu hướng tăng, nhưng trong ngắn hạn là nó đang có nhịp điều chỉnh, được chưa? Trong ngắn hạn bây giờ hiện nay nó đang có nhịp điều chỉnh. Cho nên là chúng ta vẫn đang giao dịch ở trong một cái zone, trong một cái vùng mà đang rất là thuận lợi trong mấy tuần gần đây. Đấy thì hãy tận hưởng nó đi, được chưa? Đấy, cho nên là cái chiến lược đoạn này là cái chiến lược mà chúng ta chỉ còn mỗi cái có thể là tạo dòng tiền được thôi. Đây này, cái chiến lược của chúng ta ở cái đoạn này là gì? Là chiến lược là gì? Tăng quỹ tiền mặt, và để đến một lúc chúng ta sẽ sở hữu tài sản. Thì với cái như đoạn bây giờ thì không còn cái gì bất động sản lướt làm sao được, không lướt được, đúng không nào? Cổ phiếu bây giờ cứ dập dà rình cũng không có cơ hội gì cả. Thì còn mỗi cái là rất là rõ nét, đó là cơ hội đối với kim loại quý. Đấy, thì chúng ta có thể đầu cơ lướt sóng ngắn hạn theo tuần để chúng ta tăng dần quỹ tiền mặt ra. Đấy, hàng tuần mỗi tuần kiếm được ít lợi nhuận ra. Ví dụ như tuần trước tôi kiếm được hơn chục ngàn thì ngày mai về Việt Nam đồng, xong rồi lại chờ đấy để lúc nào cơ hội tốt thì chúng lại vào tài sản, được chưa? Đấy thì đấy là cái cách mà hiện nay tôi đang vận hành. Và hôm nay được nhân cái buổi CT10 đấy, thì hôm nay chưa nói gì CT10 mà trả lời một cái câu hỏi thắc mắc của mấy anh chị em làm chứng khoán là tại sao mong muốn học chứng khoán mà lại phải học tìm hiểu về vàng để làm gì. Đấy thì xin thưa, nó chính là đồ thị này, được chưa? Làm chuyên nghiệp là phải làm trên cả 3 thằng này. Còn nếu mà làm không chuyên thì chỉ một là chứng khoán, hai là mỗi bất động sản. Còn làm chuyên là phải linh hoạt 3 thằng này. Bởi vì chúng ta sẽ phải linh hoạt chuyển đổi ở trong cái đồ thị này mà. Ở trong cái đồ thị này sẽ có lúc mà chúng ta sẽ phải dịch chuyển tiền mặt sang vàng miếng, và có những lúc lại phải chuyển từ vàng miếng ra tiền để mua tài sản, đúng không ạ? Thì cái dịch chuyển này nó đi theo cái chu kỳ kinh tế này. Lúc suy thoái và đáy của suy thoái thì lúc bắt đầu là cơ hội mới. Và khi bùng nổ mạnh mẽ thì nó vào cung 11 giờ đến 1 giờ. Lúc này bất động sản sôi sùng sục. Đấy, sôi sùng sục luôn. Mua đi bán lại cực kỳ dễ. Đây, đoạn này là trade đinh bất động sản này. Có thể là sáng nay mua buy bán này nó diễn ra ở cung 11 giờ đến 1 giờ. Thì tương tự như vậy, cái cung 5 giờ đến 7 giờ nó cũng thế.
cung 5 giờ đến 7 giờ nó cũng rất là sôi động, rất là biến động, rất là nhiều sóng ở trong thị trường tài chính, trong thị trường kim loại quý, kim loại trong thị trường vàng. Còn lúc 11 giờ đến 1 giờ thì lúc này là gì? Là đỉnh của chứng khoán đã đi qua và đỉnh của bất động sản chuẩn bị lập. Đấy, chúng ta lưu ý nhé. Còn tốt nhất là mua được tài sản từ cung 6, 7 giờ để dịch chuyển nó đến 10, 11 giờ. Và đến lúc 11 giờ đến 1 giờ thì chúng ta phải dịch chuyển nó ra tiền mặt hoặc tương đương. Và lúc đấy là gì? Lại chờ một chu kỳ mới hình thành. Ok chưa? Cho nên là muốn hay không muốn chúng ta vẫn phải hiểu và vận hành ba cái lưu đồ này trên cả ba lớp tài sản. Thì tất nhiên có một số anh chị em cho rằng là còn lớp nữa là lớp là Bitcoin, lớp crypto. Thì tôi chưa đưa vào đây, mà nguyên thủy ở thế giới nó chỉ có 3 thằng này thôi. Còn crypto thì tôi vẫn định nghĩa nó là một cái loại tài sản rủi ro. Tài sản rủi ro thì nếu như bạn đầu tư thì bạn không nên đầu tư quá 15% tổng vốn của bạn. Đấy, giả sử bạn tổng danh mục của bạn có là 1 tỷ thì bạn không nên dùng quá 15% là 150 triệu để bạn đầu tư những thứ rủi ro kỳ kim là crypto như vậy. Có thể tại sao là rủi ro? Bởi vì nó rủi ro đến từ nhiều phía. Một đó là phía thị trường, biến động của nó quá khủng khiếp. Hai là có thể là gì? Rủi ro từ hệ thống. Hệ thống là gì? Bạn nạp tiền vào, bạn mua một cái đồng XYZ gì đấy, sau đó là bạn đưa nó về ví viếc gì đấy, trong đến một ngày đẹp trời là ví viếc không đăng nhập được luôn, gọi là biến mất luôn. Thì nếu như rủi ro thì bạn chỉ được phép không quá 15% tổng tài sản của mình có thôi. Đấy, thì tất nhiên là khi mà tài sản càng lớn thì cái tỷ trọng đấy càng giảm, còn không quá 15%. Đấy, chúng ta lưu ý điều như vậy. Thì cái phần đó cũng được tôi chia sẻ rất là kỹ ở trong cái 4 cái buổi tối học về cơ bản về đầu tư thực chiến, 4 buổi tối qua Zoom đấy. Còn nếu như anh chị em nào mà chưa học qua Zoom đấy thì liên hệ với admin để học 4 buổi tối đấy, đúng không ạ? Thế vậy việc của anh em mình, nếu như bạn trước đây bạn biết thì rất là tuyệt vời, chúc mừng bạn. Bạn đã dịch chuyển tài sản ra tiền mặt để bây giờ chờ một cái chu kỳ mới để nắm bắt, đúng không ạ? Thế vậy là có nhiều người hỏi là thế bây giờ có tiền mặt thì để làm giữ ở đâu? Thì có 2 cách. Một là bạn sẽ giữ nó ở tài khoản tiết kiệm ngắn hạn, có thể là 7-8 tháng. Hai là như trước đây là cuối năm trước, vào lúc mà giá vàng quốc tế tạo đáy đấy, vào tháng 11 năm ngoái đấy, thì chúng tôi cũng dịch chuyển một phần qua vàng miếng. Anh em lưu ý nhá. Đấy, dịch chuyển phần qua vàng miếng và chờ cái nhịp này đến lúc mà chứng khoán hoặc là bất động sản vào đáy thì có thể dịch chuyển bán vàng miếng ra, đúng không ạ? Sau đó là chúng ta lại nhập ra tiền mặt để chúng ta nhập lại cổ phiếu giá rẻ hoặc là bất động sản giá rẻ. Đấy, thì cái nội dung này phù hợp cho những anh chị em nào là chủ doanh nghiệp, phù hợp cho anh chị em nào là chủ gia đình, phù hợp cho anh chị em nào đang đi làm công ăn lương, cần phải tiếp giảm mọi thứ đi. Trước đây mình có thể mình không biết, mình tiêu hơi hoang, thì bây giờ là gì? Mình cần phải tiết giảm nó lại, chi tiêu hợp lý. Và nhớ, dù thu nhập của bạn là bao nhiêu tôi không biết, nhưng bạn cần phải tối thiểu là bạn phải rút được 20% cái thu nhập đấy ra để vào một chỗ và phục vụ cho hoạt động tái đầu tư. Sau khoảng 5 năm, 10 năm thì tài sản mình nó mới lên được. Chứ còn không ấy, là mình cứ có bao nhiêu mình tiêu hết ấy, thì đến một lúc mình không làm được nữa thì lấy đâu tiền, đúng không ạ?